get the lesson in the language class. You try to embed it. You would, okay, you should embed it in somewhere, okay, during your lesson. Okay, we are not talking about the lesson plan yet. Okay, but we will see how we can integrate the moral lesson, the behavior lesson into such, okay, stage. But, again, another thing we need to think about is when you embed these things in a lesson, how much time should it take? Okay, 1 minute or 30 seconds, and it will be repeated somewhere in the closing exercises. Is that right? It exercises. It exercises. It is somewhere during your explanation, and then you consolidate it in your lesson, in your exercises, and so on. Okay? Yes? So you know what you do with your textbook now? Okay. Now, do you like to work with your textbook? We are going to discuss the textbook. What is good and what is not good about the textbook, the course book. The course book or the textbook. Do you like to work with it, or would you like to design your own syllabus? Now remember, that is not in the lesson, but this is for the whole course of teaching. Think about it. Okay. How much would you like to work with the textbook? Why? And how much would you like to have your own initiative? Okay? While teaching. When you come to stage 2, khi các bạn học lên giai đoạn 2, nó có một cái môn học tôi rất thú vị. Tôi thấy thú vị. Và cách đây vài ngày có một cô chị học ở một cái môn đó, chỉ gọi điện thông tin với tôi. Không phải thông tin về cái thầy dạy, mà thông tin về các bạn trong lớp. Cái môn đó gọi là innovation. Innovation là gì? Cải tiến, sáng tạo nhiều hơn sự. Thì cái môn đó nó sẽ tập cho các bạn là innovate for your good. Thì cô đó cũng than phiền là các bạn trong lớp Tết tức là cứ gửi mail tùm lum hết và làm cho mọi người mệt mỏi. Thì một cô trong lớp của bà nghĩ rằng cô đã dạy rất tốt, nghĩa là cô những cái bài tập trong lớp đó, rất tốt. Tại vì chấm điểm như ở trong lớp và chấm điểm cuối có điểm cuối thì chưa có. Nhưng mà cô nghĩ là thầy cho cái bài đó không sợ đáng. Và thầy đã viết thư cho thầy, đã viết thư cho Hà Nội, nhưng mà không thấy viết thư cho tôi. Cô đó cũng nghĩ là viết thư cho tôi rồi. Nhưng mà thầy bảo rằng là nếu biết là có công bằng hay không á, thì bây giờ phải gửi lại cho tôi biết cái tên của các bạn và cái thứ tự là present vào hình ảnh để tôi nhớ. Tại vì trong cái lớp đó đặc biệt là có quay camera, có quay phim lại tất cả các bạn, thành ra nhiều lắm. Thành ra cô đó của mình học tất cả các bạn trong lớp là phải cho ý kiến về cái này và cho cái số thứ tự để học thì ra học đi về vân vân. Thì chị này chị nói chứ em nghĩ là chị đó thì language chị tốt, nhưng mà cái nào mà gọi là innovate thì nó phải có cái new chứ, đúng không? Chứ còn đưa ra một cái điểm và chỉ thực hiện cho nó tốt thì chưa phải là innovation, được không hết? Và chỉ đưa ra chị nói ví dụ bây giờ đưa một cái bài hát vào dạy nói, đưa một cái bài hát và dạy nói hay dạy nghe thì cái đó phải là innovation không? Cho nó phải chứ. Nó đâu có cô em thấy dạy bài hát đâu có dễ vân vân. Cho nên nội cái câu em nói thì tôi nghĩ có một bài học cho lớp tôi vào đầu năm rồi. Đúng không?
vào đầu năm học tôi sẽ nói cái này ra tôi nhận được một loại. Bởi vì nó với cái mức độ chúng ta sử dụng cái material như thế nào, không phải là sử dụng nó với mục đích này mục đích kia, sử dụng đều được hết những cái gọi là authentic material. But the question is how you design it, how you make that song become a what? A speaking lesson or a listening lesson. Và cô kể cho tôi nghe một cái thách thức của họ đối với thầy dạy cái đó. Thầy này cũng hay, thầy dạy học trò thích lắm, nhưng mà ông là tiến sĩ về cái nghề gì tôi không rõ lắm, tại vì việc đó là Victoria làm mờ, nhưng mà ông ta đang làm việc ở một nhà hát ở Canada. Ok, thì học trò thách thức thầy là bây giờ cho thầy nghe một cái bài hát bằng tiếng Anh, thầy có nghe được hết rồi và thầy hiểu được không? Anh nói không. Tôi thì tôi nói em hỏi câu đó, tôi cũng nói là không. Nghe một lần thì tôi không thể nào tôi hiểu hết được, có mà. Và tôi có thể nghe nhiều lần, nhưng mà có nhiều bài á, nghe nhiều lần cũng hiểu nó muốn cái gì. Ok, và ngay cả các bạn nghe một bài hát bằng tiếng Việt á, các bạn cứ ghi lại về từng lời không? Thì cô đó cô bật cười, cô nói nghe tiếng của thầy mà thầy còn nói không. Tôi nói em hỏi tôi thì tôi cũng nói là không. Ok, tại vì đó là một cái challenge khác. Còn ở đây khi mà tôi lấy một cái bài hát nào ra tôi dạy thì đều được hết. Vấn đề là chọn cái content như thế nào và cái trình độ học sinh như thế nào để chúng ta design một cái question, những cái bước hướng dẫn cho học trò nó dễ hiểu. Đúng rồi. Chứ hồi đó tôi học có một chị, tôi dạy ở trường cao đẳng sư phạm, có một mấy anh chị lâu lắm rồi, cái bài này lâu lắm. Rất thích cái bài gì I want a man tonight gì đó. Rồi cái hỏi cô dịch cái này dùm em, nên tôi dịch chết liền. Tôi cần có một người đàn ông trong đêm nay vân vân. Nhưng mai nó đem ra dạy làm gì cho nó khổ. Đó mà. Nên có nhiều bài tiếng Việt nghe hoài không hiểu nó muốn nói cái gì. Ok, tôi ở đến tối ông chồng tôi viết Facebook và ông tách cho tôi một cái, tôi nói anh viết cái gì tôi đọc mà tôi biết chết, tôi hiểu hết liền. Là chúc ông học về rồi buổi tối anh ta lên nha, biết con khỉ Lucy là gì không? Các bạn biết khỉ Lucy không? Tôi cũng không biết, mà tôi biết viết tiếng Việt như là khỉ Lucy, sau đó tôi nói khỉ Lucy là một cái con nổi tiếng mà người ta dùng nó để nghiên cứu cái sự phát triển về giống khỉ và các nó là con khỉ cá, vân vân giải thích cho mấy cái câu mà phần lớn những cái entry của anh tôi đọc tôi hiểu vậy đó. Nhưng mà bạn bè thì chia sẻ nhiều, tôi đã đọc còn hiểu cho đừng đó mà nghe. Ok, vấn đề là các bạn tailor trong cái bài, trong cái môn giảng dạy chúng ta cũng có cái từ tailor, nghĩa là chúng ta cắt vén nó lại làm sao cho phù hợp với sinh viên. Ok, every lesson should not be the same. Okay, lesson should be tailored. Okay, lesson should be tailored to make it fit the students. Okay, we are going to discuss this when you come to teaching the language and teaching skills, right? And I'm not going to analyze the textbook, but this may be, yes, but this I want to be the part of the group discussion, group presentation, I'm sorry. You have some group presentation when we talk about teaching approaches. And now I'd like you to analyze the textbook, okay? The textbook that you are most assigned to teach in high school, not the textbook from Oxford or Longman. Okay? Yes? Yes or no? Tôi muốn các bạn là sau cái buổi discuss hôm nay thì chúng ta sẽ có một số nhóm, 7 nhóm nè, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6 nhóm chứ, 7.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cả nhóm. Analyze 7 cái textbook cho tôi. Ok, textbook của cái chương trình high school truyền thống. Ok, analyze it in terms of, okay, knowledge, talked about the curriculum. The knowledge, the skill, and the topic cover. The topics that the textbook cover. You will see that. This is easy because the outline of the textbook is somewhere in your teacher's guide. Okay? In that textbook, the curriculum is that you study to be a monk, verb to be, to do, or there are, there is, and so on. Okay? And what are the topic cover? The topic is communication. Okay? The topic is take holiday. The topic is, and so on, traveling in Vietnam. And then how the lessons are designed. Okay? And so on. Well, yes, we are going to make it into 7 groups to analyze 7 textbooks. To see what is good, what is not good, or to see whether that is really a burden for our students, high school students. Okay? If you read textbook 11 or 12, that is really difficult for students. Okay? To learn. Okay, not to mention to use the language skill is described in the textbook 10, 11, and 12 themselves. Okay, very complicated. But, and you will see that mostly the knowledge and the skills are recycled. The topics, the knowledge and the topics are recycled. The grammar forms are recycled during the course. It is not necessary that you teach one and you finish, but there is some recycle, especially with the topics. Okay? Now, the next question, I return to the questions that I asked you to do. The next question is to discuss what are the advantages and disadvantages of using the textbook. What are the advantages and disadvantages of using the textbook? Okay? How long would you like to do it? I think you have experience with the textbook already. What I experienced, this is my 30. Yeah, the break, okay? And after the break we will discuss. Oh, I'm sorry. Chiều mai thì chúng ta nghỉ nè. Tôi có việc nhà rất quan trọng, chúng ta tạm nghỉ. Nếu mà cô Phương Anh báo cho tôi biết là chiều mai các bạn cô Phương Anh không dạy thì tôi đã kịp chuẩn bị cho chiều mai rồi, nhưng mà thật sự là tôi không chuyển được ý thông của ngày mai qua chiều nay tại vì gấp quá. Okay. Thành ra chiều nay thì các bạn tự làm được và chiều mai thì chúng ta được nghỉ ha, sẽ bù sau.